Xin chào mọi người nhá. Hôm nay cửa hàng mình mới về một mẫu hàng mới, mẫu cần này, cần như trên video anh em xem là mẫu cần Smart Fishing. Đấy, cần này cần lu 2 ngọn. Đấy. Đây cần này có một cái đặc điểm này. Em giới thiệu luôn là cái cần này có đặc điểm là nó độ dài nó cao 1m8, nhưng mà anh em có hai kích cỡ câu thì anh em có thể kéo dài ra lên tới 2m2. Đấy, chỉ với một cần thôi là anh em câu được hai kích thước. Đấy, em giới thiệu luôn vào cần cho anh em sau này. Đấy, cần này cần màu chủ đạo là màu đen. Đấy, đen huyền thoại, đen tuyền luôn này. Đấy, em giới thiệu gốc cho anh em xem này. Đấy, gốc này gốc mút nhá. Đây, mút này. Cần này cần carbon. Những cái cây cần này nhà em là cần có carbon pha. Carbon pha thì những cây này carbon đến tới hơn 90%. Đấy, nên anh em yên tâm nha. Đây, cần này là anh em dành cho anh em chuyên câu lu đứng này. Đấy, rất là chắc chắn luôn. Đấy, từ những cái bát xoáy. Đấy, rất là chắc chắn. Này có nhãn hiệu luôn này này. Đấy, đây anh em nhá, cái đặc điểm là cái cần này là nó cao 1m8 thôi, nó có một size 1m8. Nhưng anh em có thể câu, anh em thích câu 1m8 thì câu kéo hoặc là kéo dài ra là như em kéo lại đấy. Đấy, có chỗ này nó hiện lên là kéo on này đấy, kéo dài ra là đấy là 2m2. Đây như anh em này xem này, từ 1m8 đến 2m2 này. Đấy, em nói luôn thông số là cho cần cho anh em này. Đấy, sức tải là từ 10 đến 20 lb, là nó rơi vào khoảng hơn 10 kg đấy anh em ạ. Đấy, sức tải mùi là đấy từ 7 đến 21 gram. Đấy, thì hai ngọn cần này cần ML và ngọn M. Đấy nha anh em nhá. Đây đấy, cần này nó rất hay. Đấy, anh em thích câu size 1m8 được, mà câu size 2m2 được thì anh em kéo dài ra. Đấy, xem nó có cái chốt rất là hay. Đây, như đây em giới thiệu cho anh em và luôn vào cái ngọn cần này. Ngọn cần đầu tiên là ngọn cần ML. Đây, ML này. Tất cả cần này khoen 3 chân hết nha anh em nhá. Đây, carbon này, em nhìn hay là anh em sờ cái biết ngay. Đây, rất là cứng. Đấy. Đây, thứ hai là ngọn cần M. Đây. Đấy, tùy theo cho anh em câu. Đấy, tùy cho anh em câu, tùy theo từng lơi câu. Đấy, thì ngọn này có một ngọn cứng và một ngọn mềm. Đấy, thì cái cần này nhà em báo giá luôn. Đấy, như trên màn hình nhá, cần Smart Fishing, cao 1m8 thì kéo dài, có thể kéo dài ra lên tới 2m2. Thì anh em nào thích cây này thì liên hệ với số điện thoại nhà em 0369 688 18. Thì cây này nhà em bán với giá là 600.000 nhá, 600.000 nhá, 600.000 cộng phí vận chuyển nhá. Anh em nhớ đăng ký kênh để bấm cái chuông ấy thì sẽ xem video tiếp theo của nhà em nhá. Em xin chào tất cả anh em.